mừng cho bạn Quỳnh của lớp 10D7 có thành các bạn đúng. Nên năm kem vào sân đi. Đội trưởng hai đội có thể nghiêm túc tham để trong sân. Kem cầm dây đây, cầm dây đây, cầm dây đây. Nhóm khu vực cho bạn Thành của lớp 12A2 các bạn đứng lùi xuống. Kem đứng dịch xuống. Tất cả cổ động viên hai đội bước ra sau rồi 2 mét. Bắt đầu bước. Không ai bước ạ. Vậy là chúng ta không hiểu tiếng Việt rồi. Tiếng Việt bước ra sau 2 bước là bước về sau 2 bước. Âm lên. Toàn bộ khu vực phía các bạn ở phía bên tay trái sân khấu cộng thì các bạn đứng lùi xuống. Hai đội chuẩn bị. Hai đội chuẩn bị xong chưa? D5A2 chuẩn bị. Chống đâu đánh to lên, cổ động viên hai đội đâu.